Cảm ơn tất cả các bạn đã đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn làm một con dừa giấy hoàn chỉnh. Let's go! Đầu tiên chúng ta sẽ ship tờ giấy sao cho. Sau khi ship xong, tờ giấy sẽ tạo thành một hình vuông. Không biết bạn dùng phương pháp gì, cách ship ra sao, miễn sao sau khi ship chúng ta tiến hành cắt tạo ra một hình vuông là ok. Kích thước to nhỏ tùy theo sở thích của mỗi bạn. Sau khi cắt xong thì chúng ta tiến hành đặt hai nanh tre đã bớt sẵn trước đó. Nanh tre ngắn thì đặt xuôi theo chiều dài của đường chéo. Một nanh tre khác dài hơn đặt cố định sao cho tạo thành một vòng cung để giữ sức trên bề mặt của thân diều. Đây chính là yếu tố quyết định con diều có bay được hay không. Còn các bước còn lại rất là đơn giản, cần gì mình nói. Các bạn có thể xem video và làm theo hướng dẫn. Cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều. Và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Chúc tất cả các bạn xem video vui vẻ.